Xin mời các bạn cùng đến với sự ngọt ngào của mùa xuân qua bài thơ Song Tứ Lục Bát, Hoa Cỏ Mùa Xuân, một sáng tác vào ngày 13 tháng 3 năm 2023 của Như Nguyệt. Đào phai chớm nở, hơi thở mùa xuân, nghe như gió lạnh xa dần. Trông kìa khóm huệ quanh sân nở rồn.